Sáu nữ đình đám bị bố mẹ chồng xem là người ở, phải ra khỏi nhà vì không sinh được con trai, gả vào hào môn không sung sướng chút nào. Sáu nữ này đã phải chịu cực khổ suốt nhiều năm liền. Khoảng thời gian trước, giới truyền thông đã chụp lại được hình ảnh Lâm Y Thần đưa con gái đi học và chồng cô vẫn như cũ, chưa bao giờ xuất hiện. Theo một số nguồn tin tiết lộ, Lâm Y Thần và ông xã doanh nhân Lâm Vu Siêu vẫn chưa ly hôn, nhưng nhìn vào tình hình hiện nay, người đẹp chẳng khác gì bà mẹ đơn thân cả. Chỉ là với những gì mà Lâm Y Thần đã trải qua tại nhà chồng, có rất nhiều người đều khuyên cô nên ly hôn để có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Lâm Y Thần vốn là một ngôi sao phim thần tượng rất thành công ở Đài Loan, độ nổi tiếng không kém gì từ Hy Viên hay Trần Kiều Ân. Nhưng lúc sự nghiệp đang ở đỉnh cao, bệnh tật kéo đến khiến Lâm Y Thần thay đổi suy nghĩ của bản thân và mong muốn có một gia đình nhỏ. Năm góp, Lâm Y Thần gặp Lâm Vu Siêu trong đám cưới của chị họ, vốn đã quen biết từ trước nên họ cũng dễ dàng bắt chuyện hơn. Trước khi Lâm Y Thần sang Anh du học, Lâm Vu Siêu đã tỏ tình với cô vì anh không muốn mối lương duyên này sẽ chấm dứt. Cứ thế họ đã yêu xa y năm, đến khi người đẹp thơ ngây về nước và năm góp thì cặp đôi cũng kết hôn. Một nữ diễn viên nổi tiếng gả cho một doanh nhân thành đạt, sự kết hợp xứng đôi vừa lứa này đã nhận được nhiều lời chúc phúc từ công chúng. Tuy nhiên, những khổ sở mà Lâm Y Thần phải chịu cũng bắt đầu từ đây. Kết hôn xong, Lâm Vu Siêu đã phải đi luôn vì công việc làm ăn của anh ở Mỹ, cũng từ đó y người chỉ có thể video call để thấy mặt nhau mỗi ngày. Lâm Y Thần ở lại Đài Loan và chăm sóc cho bố mẹ chồng, nhưng cô phải chịu rất nhiều những yêu cầu khắt khe từ họ. Truyền thông tiết lộ, ngôi sao XCX này phải dậy từ y giờ để chuẩn bị bữa sáng cho bố mẹ chồng, đến y giờ S là phải đi đánh thức họ. Bố mẹ chồng có yêu cầu gì thì Lâm Y Thần cũng phải làm theo và phục vụ không khác gì người ở, dù vậy cô vẫn không được họ yêu mến. Không những thế, Lâm Y Thần còn khó có thai, việc thụ tinh nhân tạo thất bại nhiều lần. Để có thể sinh cháu cho nhà họ Lâm, Lâm Y Thần đã tạm dừng công việc và đi khắp nơi cầu con, uống nhiều loại thuốc đông y nhưng chẳng có được kết quả gì. Nhưng may mắn đã đến với Lâm Y Thần khi cô thành công mang thai và thuận lợi sinh hạ một nàng công chúa vào năm góp. Không sinh được con trai nối dõi, Lâm Y Thần đã trở thành cái gai trong mắt bố mẹ chồng. Theo nguồn tin cho biết, mẹ của Lâm Vu Siêu đã xúi giục anh ra ngoài nuôi nhân tình để tìm con trai, cuối cùng còn bị Lâm Y Thần bắt gian tại trận. Thay vì tỏ ra hối lỗi, Lâm Vu Siêu đã tay tách động vật lai vợ mình ngay trước mặt tình nhân, khiến mối quan hệ của họ rơi vào cảnh chiến tranh lạnh. Thậm chí có thông tin còn cho hay Lâm Y Thần và Lâm Vu Siêu kết hôn S5 nhưng đàn trai đã ngoại tình suốt Y5, còn có cả con riêng nữa. Sau cuộc hôn nhân mê cong không lành, canh chẳng ngót này, Lâm Y Thần đã dọn ra khỏi nhà chồng. Đồng thời, chi ra $10 triệu Đài tệ không $10 tỷ để mua một căn nhà ở Đài Bắc sống với con gái. Sau Y5 bỏ bê công việc để chăm sóc cho con gái, Lâm Y Thần đã quay trở lại làng giải trí. Cô nhận những vai diễn có chiều sâu để thử thách bản thân và đã được khán giả khen ngợi về diễn xuất. Sự nghiệp đang dần quay về quỹ đạo và quan trọng là được ở bên con mỗi ngày. Đây mới đúng là cuộc sống hạnh phúc mà Lâm Y Thần mong muốn.